Xin chào các bạn, chào mừng bạn quay trở lại với Top Sao Hàn, kênh tổng hợp tin tức về những ngôi sao K-pop. Và ngay sau đây sẽ là những thông tin đáng chú ý có trong ngày. Trong đợt comeback của Twice, người hâm mộ liên tục thưởng thức những sân khấu mãn nhãn đậm chất mùa hè. Một trong những chủ đề đang được chú ý về Twice chính là màu da của Davin. Netizen cho rằng nữ idol có làn da trắng khó tin, trắng đến phát sáng. Khi mặc những outfit mát mẻ khoe làn da nõn nà thì Davin khiến người xem như bị lóa mắt mỗi lần xem những màn trình diễn trên sân khấu. Thậm chí thì Davin trắng đến mức những thành viên có làn da mật ong như là Jiho hay Chiwi đều bị dìm khi đứng cạnh cô. Trên sân khấu của Music Bank vào hôm 11 tháng 6 thì Davin gây sốc nhờ màu da gần như là trùng với màu dày. Làn da bật tông khiến nữ idol lấn át Jiho, thậm chí Nayeon, một thành viên nổi tiếng trắng trẻo trong nhóm, cũng không thể đọ độ trắng với làn da của Davin. Trong fancam của Chiwi thì mỗi lần Davin xuất hiện trong khung hình là cô lại bị lu mờ, làn da của Chiwi có màu sắc quá chênh lệch với nước da của Davin. Trong khoảnh khắc Twice đứng chung khung hình với MC thì Davin nổi bần bật nhờ nước da không có đối thủ, combo váy đỏ tóc đen càng khiến nữ idol như phát sáng. Một cảnh quay hậu trường buổi chụp hình album mới cho thấy làn da của Davin có tông màu trùng với màu bức tường phía sau. Ngoài ra thì làn da của cô nàng cũng trắng đều, kể cả vùng đầu gối cũng rất nõn nà và trắng trẻo. Trong bức ảnh ngược sáng ở hậu trường show âm nhạc thì Davin vẫn siêu nổi, lấn át hoàn toàn các thành viên. Đôi chân của Davin không nhìn rõ được vì quá trắng trùng với màu nền của sân khấu. Tuy thấp bé nhất nhóm nhưng Davin lại nổi bần bật với trạng thái rạng ngời và làn da trắng bất tông so với các thành viên của Twice. Thậm chí các fan còn ngã ngửa khi phát hiện da của cô nàng sáng đến mức gần như trùng với dây dày màu trắng. Khoảnh khắc huyền thoại, Davin tỏa sáng theo đúng nghĩa đen trong bức ảnh mờ nhòe được fan chụp bằng camera thường tại lễ trao giải Mama 2018. Xung quanh tối om, nữ idol sinh năm 1998 lại sáng như bóng đen. Khi ngồi cùng các thành viên khác, dù diện đồ tối màu nhưng chân của Davin nổi bật hơn hẳn. Thậm chí thì nhiều người còn cho rằng Davin đã vượt cả thánh da trắng Taeyeon của SNSD. Một số bình luận như người Davin còn trắng hơn mặt cô ấy nữa, da trắng còn hơn nhân vật trong hoạt hình. Đợt quay MV Dance the Night Away trong khi mấy thành viên khác đều bị rám nắng, chỉ có Davin là gần như không rám nắng tí nào. Màu này là màu trắng tinh luôn rồi chứ không phải là màu da nữa. Davin chính là bạch tuyết đời thực. Nayeon cũng trắng nhưng mà Davin là siêu trắng luôn, có lẽ là idol nữ trắng nhất K-pop. Chúng mình là Top Sao Hàn và bạn đừng quên like, share cũng như subscribe để cập nhật những tin tức mới nhất có trong ngày nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.